24 năm trước mình từng bắt đầu lại với tiếng Pháp ở Pháp. Tưởng đâu phần khởi động lại cuộc đời đã xong rồi. Ai ngờ sang Thụy Sĩ lại mở tiếp một season mới mọi người ạ. Học một ngôn ngữ mới ở tuổi trung niên đúng là không hề dễ chút nào cả. Chữ nghĩa thì cứ vào tay này, nó lại chạy thẳng qua tay kia, không kịp ở lại trong đầu luôn. Chưa kể mình học tiếng Đức, mà mình lại sống ở vùng nói tiếng Đức Thụy Sĩ nữa chứ. Người ta nói khác với tiếng Đức mình học lắm. Nhiều lúc nghe xong chỉ biết cười trừ. Về nhà thì nói tiếng Pháp, ra ngoài gặp hàng xóm thì nói tiếng Anh. Thành ra đầu óc lúc nào cũng như đang chuyển kênh liên tục á. Có những hôm học xong thấy nản thực sự, vì cảm giác học hoài mà không nhớ được bao nhiêu. Nhưng rồi nghĩ lại, nếu mình không cố gắng thì sẽ rất khó có thể thật sự hòa nhập với cuộc sống ở đây. Ai đang học ngôn ngữ mới mà cũng thấy học trước quên sau giống mình thì comment chia sẻ cho vui nhé. Dem der den, dem der den, dem der den.